Nhưng mà không có làm gì đâu mà. Đúng rồi. Ngồi không không mà, nhưng mà bước xuống xuồng cung ghinh chứ sợ không. À, nào giờ đâu có xuống xuồng đâu. Nhưng mà chiếc xuồng này nó bự lắm luôn á. Bởi vậy. Bự lắm luôn. Giang hai cái tay ra là nó vừa đủ luôn á. Nhờ nó bự như vậy đó, thằng da mình ngồi nó mới vững nè, chứ ngon xuống mà xuồng gặp nhỏ nhỏ ngồi ghê lắm. Dạ. Cảnh thì đẹp quá. Hát một bài Dòng Sông Quê Em đi chú Nên ha. Dòng Sông Quê Em mà mình vô mình phải giới thiệu kinh chứ chưa giới thiệu kinh cho hát vậy. Chào quý vị khán giả đã đến với kênh Kim Hân Vlog và Trần Nên. Thì hôm nay hai chú cháu đi xuống Vĩnh Phước B. À, mượn được một cái chiếc xuồng rất là xinh luôn á, to lắm. Hai chú cháu sẽ hát tặng cho quý vị khán giả bài hát Dòng Sông Quê Em. Dòng sông quê đẹp ánh trăng rằm, nghe câu hát xa xa lòng anh chẳng nhớ. Ơi dàm cỏ đông ơi hỡi dòng sông, buổi quen nhau anh thường kể em nghe chuyện màu xanh trên dòng sông Dàm Cò. Kỷ niệm quê hương hay tình em đó, rồi năm tháng xa nhau như con sông nhỏ trong lòng. Dòng nước trong xanh soi ánh trăng gầm, mấy mươi năm sau cùng ta ra trần, là bấy nhiêu lần chở đằng chiến công. Màu xanh quê hương lớn lên trong bom rầm pháo dồi, nắng dãi mưa ngàn có tình mẹ chắc chiêu, dòng sông tôi yêu chở đầy thương nhớ. Bài ca bất tận chung dũng kiên cường, đánh giặc toàn dân qua Dàm Cò đông, bóng nhớ về tân trụ, hỏi nơi nào không mang kỷ niệm quê hương. Mất mát đau thương càng cao dòng hát, cay đắng mặn nồng vẫn thơm.
gió lên đi cho tình ta say ước mơ bấy lâu mong chờ anh trăng đôi bờ dòng sông quê hay dòng sữa mẹ hiền chở che bom đạn nuôi đàn con yêu tháng năm tháng vừa nước lung linh ru mình trong nắng mới xuân đến xuân đi mấy mùa chờ đợi thời gian ơi chờ nổi mong chờ nơi chưa đến chưa quen mà sao thấy nhớ miền Hạ bây giờ chắc vui lắm phải không em? Có phải mau cha ông đã mấy lần rơi đổ cho mảnh đất quê hương rạng rỡ tên vàng. Anh sẽ giữ cho màu xanh trên dòng sông dàm cỏ giữ êm đềm kỷ niệm của tuổi thơ giữ cho Long An bài ca thương nhớ giữ ánh trăng vàng giữ ngôi sao nhỏ quê ta nghe tiếng em ca trên dòng sông giải phóng lần lần như giấc mộng ban đầu ở tầng sông Hồng em có biết quê hương anh cũng có dòng sông anh mãi gọi với lòng tha thiết dàm cỏ đông ơi dàm cỏ đông. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi hết video của hai chú cháu. Nếu có yêu thương hai chú cháu thì hãy đăng ký kênh Trần Nên và Kim Hân Vlog. Xin chào và hẹn gặp lại.